Đăng ký theo dõi kênh để xem thêm nhiều video mới hơn, giúp mình đạt 1000 subscribe nhé. Đoàn đội Triệu Lộ Tư quá gấp rồi, muốn nhanh chóng nâng nhiệt độ của cô ấy lên, kết quả hiện giờ đắc tội với một đám người trong vòng giờ đều đang chê cười cô ấy. Hiện tại đoàn đội Triệu Lộ Tư đã định vị cô ấy là Triệu Lệ Dĩnh kế tiếp, đi loại con đường đấy, nhiệt độ cũng sẽ càng ngày càng cao, nhưng để lấy ra được tác phẩm khiến người ta tin phục thì, quá khó khăn. Hiện giờ Triệu Lộ Tư đang cố nhẫn nhịn điều tiếng, cô ấy muốn dựa vào phim mới để thực hiện một cú chuyển mình ngoạn mục. Gần đây có một bộ phim đàm phán gần xong với cô ấy, nhưng do vụ việc vừa xảy ra nên họ bắt đầu do dự rồi. Chuyện vừa rồi của Triệu Lộ Tư không có ảnh hưởng gì lớn đối với tài nguyên của cô ấy, thế nhưng duyên của người qua đường đối với cô ấy thì lại xấu đi rất nhiều. Trong giới có rất nhiều minh tinh đi lên từ cọ nhiệt, thậm chí tự diss chính mình, để có được chỗ đứng như hiện tại cũng đi bàn thảo đạp không ít người. Chẳng qua người càng nổi tiếng càng được tẩy sạch cá lớn nuốt cá bé, Triệu Lộ Tư cũng chỉ là một trong số đó, nhưng mức độ vẫn chưa quá lớn nên không ảnh hưởng đến tài nguyên của cô ấy. Triệu Lộ Tư mấy ngày gần đây có nhiệt độ rất cao cùng đoàn đội marketing Ngô Tuyên Nghi bắt đầu dùng chiêu bột chặt lưu lượng. Ở nhiều diễn đàn nói hình mẫu lý tưởng là Tiêu Chiến, thống kê không chính thức, dựa vào một bài đăng giả mạo tỏ tình cùng Tiêu Chiến mà Triệu Lộ Tư đã lên 14 cái hot search. Triệu Lộ Tư vẫn không thể chấp nhận được những lời bình nói về cô, nhất là chuyện trà xanh, nhưng vẫn phải cố điều chỉnh cho tốt. Muốn làm lưu lượng thì đều có cái giá. Triệu Lộ Tư và Ngô Thư Hân có cùng đoàn đội tuyên truyền. Triệu Lộ Tư và Lý Nhất Đồng được dẫn dắt bởi một người đại diện. Mấy hot search gần đây của Triệu Lộ Tư không có ảnh hưởng gì với cô ấy, phim nên nhận vẫn nhận. Lời mời hợp tác cũng tăng mấy lần, lên nhiều hot search. Đối với nghệ sĩ mà nói thì đó là chuyện tốt, dù là hắc hay hồng, chung quy vẫn là nhiệt độ. Triệu Lộ Tư đã ký hợp đồng với Ngỗng rồi, cũng coi như là nghệ sĩ của Ngỗng. Tiếp theo Ngỗng sẽ đầu tư không ít phim để cô ấy diễn. Vì Triệu Lộ Tư đăng quảng cáo mà không trả phí bảo hộ cho Sina nên hiện tại Sina từ chối xóa tin xấu cho cô ấy. Đoàn đội Triệu Lộ Tư đành tìm bên thứ ba quan hệ xã hội nhưng hiệu quả không cao lắm. Gần đây đoàn đội Triệu Lộ Tư khi tiếp xúc với tài nguyên thương vụ, thường sẽ đem số liệu hot search cùng nhân khí sắp tới của Triệu Lộ Tư cho nhãn hàng xem. Sau, lấy danh nghĩa người nhà cắt xê một bộ phim mà Tống Uy Long báo giá đã rơi vào khoảng 30 triệu tệ rồi, gần 100 tỷ đồng Việt Nam. Tống Uy Long chính là người cứu nguy cho dự án Trương Công Án của Đằng Tấn, nhờ vụ này mà cậu ấy đã ký liền với Đằng Tấn vai nam chính trong 3 bộ phim. Có khả năng cậu ấy và Triệu Lộ Tư sẽ hợp tác trong Thả Thí Thiên Hạ. Tống Uy Long từng bị ngã mô tô khiến mặt mũi bầm dập khá nghiêm trọng, nhưng cậu ấy rất để ý chuyện bị người khác nhìn thấy nên trong thời gian đó thì tới nhân viên công tác cũng tránh mặt không gặp. Khi Tỉnh Bách Nhiên và Tống Uy Long ở trong đoàn phim, Tỉnh Bách Nhiên gọi Tống Uy Long đệ đệ, Tống Uy Long gọi Tỉnh Bách Nhiên ca ca. Tỉnh Bách Nhiên hiện tại khác với những diễn viên đi làm công cho người ta, đã bắt đầu làm nghề phụ để kiếm tiền. Đối với cái nhìn của người ngoài ngành thì cao cấp hơn so với đóng phim nhiều. Dương Tử dạo này đang tìm kiếm cơ hội truyền hình, sẽ không tham gia phim thần tượng nữa. Cô ấy muốn đoạt giải nhưng hiện tại chỉ có những bộ phim truyền hình cổ trang tìm cô ấy. Phim điện ảnh hay phim văn nghệ đều không suy xét tới cô ấy. Kiều Hân và Dương Tử là bạn thân của nhau, trong ngũ Mỹ của Hoan Lạc Tụng, quan hệ của hai người là tốt nhất. Duyên người trong giới của Dương Tử rất tốt, mấy ngày trước sinh nhật của cô, ngay cả những minh tinh chưa từng hợp tác với cô cũng chúc phúc. Không khó để nhận ra bình thường cô cùng những người này chung đụng cũng không tệ. Cô có một đại ngôn mới, là đại ngôn Trình Duyệt. Gần đây cô kết giao được cao tầng một tờ tạp chí, cao tầng đang khảo sát năng lực mang hàng của cô. Nếu thuận lợi thì có thể nhận được tài nguyên trang bìa và quảng bá cao cấp. Vì gia hạn hợp đồng với Hoan Thụy nên Dương Tử sẽ diễn một bộ phim của công ty. Lúc đầu công ty muốn cô ấy diễn bộ hiện đại cùng Thành Nghị nhưng do lịch trình vướng bận không thể nhận, đành lùi sang năm sau. Nhưng năm sau thì đổi sang phim cổ trang, một trong 3 bộ trầm hương như Tiết Lưu Ly 2 và Giai Ngẫu Thiên Thành tùy cô ấy chọn. Có một bộ phim tiên hiệp đang tiếp xúc Dương Tử. Dương Tử gần đây giảm cân gầy đi không ít, hơn nữa cũng mới đổi stylist, cho nên đối với hình tượng của chính mình cũng rất hài lòng. Muốn học địch lệ nhiệt ba đi theo lộ tuyến mỹ diễm, xinh đẹp. Quan hệ giữa Ngô Diệp Phàm và Dương Tử chỉ có thể nói là cũng được. Thanh Châm Hành hiện vẫn chưa xác định có thể chiếu đài hay không. Sang năm Hoan Thụy có rất nhiều IP cổ trang khai máy như Trầm Hương, như Tiết Lưu Ly 2, Giai Ngẫu Thiên Thành, tất cả đều tùy ý Dương Tử lựa chọn, nhưng cô ấy sẽ không nhận phim của công ty. Cô sẽ nhận phim ngoài. Bản thân cô hiện tại cũng chưa có ý định truyền hình, cảm thấy IP tiên hiệp vẫn là dễ diễn và dễ bạo, tranh thủ lúc còn có khả năng diễn cổ trang thì liền diễn thôi. Dương Tử đang tranh thủ một bộ đại nữ chủ của Chính Ngọ, vốn dĩ Dương Tử đã được sắp xếp để dẫn dắt Thành Nghị nhưng cô đã từ chối yêu cầu này từ phía công ty. Quan hệ của Lý Hiện và Dương Tử rất tốt, từ sau khi hợp tác Thân Ái Nhiệt Ái họ giữ liên lạc, sinh nhật của ai đều công khai chúc. Một bộ phận fan đồng nhan couple tới giờ vẫn cắn đường.
thường xuyên hỏi liệu giữa hai người họ có thật hay không, nói gì thì nói, giữa Dương Tử và Lý Hiện nên dùng tiêu chuẩn anh em vẫn đúng hơn. Thực ra Địch Lệ Nhiệt Ba và Dương Tử diễn các loại phim truyền hình khác nhau, và cũng không chính thức đụng lịch chiếu, bởi vì một người đại ngôn Cô-Tech, một bên đại ngôn Whisper mà fan bắt đầu cuộc đại chiến bôi đen, hai người họ ngoài tuổi tác và giới tính thì chẳng còn gì giống nhau. Có cư dân mạng đưa ra nghi vấn Vương Phú Quý, người luôn liên tục đăng tin tức bôi đen Tiêu Chiến, là nhân viên công tác của đoàn đội Vương Nhất Bác. Thậm chí người này vì muốn mọi người tin tưởng thương vụ nọ không thuộc về Tiêu Chiến mà đăng tải hạng mục nội bộ của công ty lên. Vương Phú Quý tung ảnh chụp tài vụ của Nhạc Hoa, còn nhìn đến tin chuyển khoản. Sau đó Vương Phú Quý đăng Weibo xưng mình đã từng là fan Tiêu Chiến, đính kèm ảnh kép những đơn trước đây mua sản phẩm do Tiêu Chiến đại ngôn. Sau đó nói mình cũng là người bị hại trong sự kiện Tiêu Chiến. Trước ngày hôm nay vẫn còn ôm ấp hy vọng Tiêu Chiến sẽ gửi lời xin lỗi đến tất cả người bị hại trong sự kiện lần đó. Hôm nay, công ty Nhạc Hoa đã đăng văn bản thanh minh phủ nhận tin đồn người dùng Vương Phú Quý có quan hệ với công ty chưa bao giờ có bất kỳ liên lạc nào với người này. Vương Phú Quý là người của Nhạc Hoa, tài khoản hack Vương Phú Quý là người team Vương Nhất Bác là thông tin sai lệch sự thật. Công ty không có liên quan cũng không rõ gì về thân phận của tài khoản. Vương Phú Quý chưa từng liên lạc với tài khoản này, đồng thời phủ nhận chuyện công ty có fan chuyên nghiệp, fan có thu nhập, chuyên khống bình, quản lý những tài khoản blogger lên bài tích cực cầm băng rôn đón, hò hét cổ vũ ở các sự kiện. Sau khi Nhạc Hoa đăng thông báo thì tài khoản được cho là Vương Phú Quý cũng đã lên tiếng tự thanh minh. Vương Phú Quý bản thân không phải nhân viên của Nhạc Hoa, cũng không họ Vương, chỉ đơn thuần anti Tiêu Chiến. Hiện tại bên phía Tiêu Chiến mơ hồ chống lại kẻ mưu hại, chỉ dựa vào hai bức ảnh kép màn hình không liên quan gì đến giới giải trí để vu khống tôi. Lượng repost đã đạt tới vài chục nghìn lượt. Weibo cá nhân của tôi cũng đã nhận được vô số tin nhắn bạo lực từ fan Tiêu Chiến, ngôn từ ác độc đã tạo thành thương tổn tinh thần đối với tôi. Tôi đã tìm luật sư, xin khởi tố.